Hãy hình dung một bàn cờ vừa dọn ra và quân cờ Ukraine buộc phải chọn nước đi đầu tiên. NATO ra đời năm 1949 như liên minh phòng thủ, dựng khung an ninh bao trùm châu Âu. Sau chiến tranh lạnh, NATO liên tục mở rộng sang Đông Âu, Ba Lan, Hungary, Cộng hòa Séc. Ukraine độc lập năm 1991, cầm giấy khai sinh quốc gia nhưng vẫn giữ trung lập. Bucharest 2008 để lại một câu ngắn: Ukraine sẽ trở thành thành viên NATO. Một lời hứa nhỏ, sức nặng khổng lồ, giữa kỳ vọng lẫn hoài nghi trên cả hai bờ sông Dnieper. Nga coi Bucharest 2008 là giới hạn đỏ, phản ứng gay gắt kéo dài hơn một thập kỷ. Khủng hoảng Maidan và Crimea 2014 giống như nhát chém rạn đứt tấm gương chính trị Ukraine. Năm 2019, cơ quan lập pháp tối cao của Ukraine đưa mục tiêu gia nhập NATO vào hiến pháp. Tôi đọc văn bản ấy và nghe như lời tuyên thệ vang giữa quảng trường. Năm 2014, NATO tăng huấn luyện và viện trợ cho quân đội Ukraine. Các chương trình đào tạo và cố vấn biến hợp tác chính trị thành nền tảng thực địa. Nếu giới hạn đỏ chỉ vẽ trên giấy, liệu ngày mai nó có thành vết máu trên bản đồ? Người Baltic thường nhắc, một chữ ký nhỏ cũng đủ châm thêm lửa. Trong lòng Ukraine, trái tim lệch nhịp, phía Tây hô vang NATO, phía Đông và Nam giữ hoài nghi. Trước 2014, chỉ khoảng 1/4 ủng hộ NATO. Sau sự kiện Crimea, con số vượt quá một nửa và tiếp tục tăng. Tôi nghe một giáo viên ở Kharkov kể về lớp học chia hai ngôn ngữ. Có em giơ tay chào NATO, có em vẫn viết chính tả bằng tiếng Nga. Mỗi vùng nói một tiếng khác nhau. Hội nghị Warsaw 2016, NATO triển khai 4 tiểu đoàn ở Ba Lan và Baltic. Trong mắt Moscow, đó không phải là diễn tập, mà là tiếng giày lính gõ ngay ngoài cửa. Dư luận Ukraine thì thế càng chia rẽ. Nó giống như bản nhạc lạc nhịp, âm thanh trái ngược không thể hòa thành giai điệu. NATO giữ nguyên tắc mở cửa thành viên trong điều 10, nhưng chưa đưa khung thời gian cho Ukraine. Bruxelles 2021 tái khẳng định Bucharest 2008, nhưng né tránh lộ trình rõ ràng. Sau 2022, NATO bổ sung nhóm tác chiến ở Romania, Bulgaria, Slovakia và Hungary. Với Moscow, mọi mắt xích mới giống như xóa đi vạch sơn giới hạn. Bản đồ an ninh châu Âu biến thành bàn cờ dày đặc quân phòng thủ. Kiev cảm thấy vòng vây khép chặt. Trong quán cà phê ở Kiev, tôi thấy lá cờ NATO treo cạnh quốc kỳ. Nga dùng cụm từ giới hạn đỏ như chiếc khiên biện minh tranh động quân sự, đối lập với thông điệp phòng thủ của NATO. Ukraine vẫn ở thế vùng đệm địa chính trị, với bên này là lá chắn, bên kia là mối đe dọa. Trong mắt NATO, câu chữ về mở cửa thành viên là lời hứa mơ hồ. Trong mắt Moscow, đó là cột mốc báo động. Tôi từng thấy ở Vilnius, thanh niên xếp hàng đăng ký nghĩa vụ NATO, coi đó là tấm vé thoát khỏi quá khứ bất an. Họ giơ tay chào lá cờ xanh. Ai cũng muốn tự viết lại trang sử cho mình. Giấc mơ ấy không hề nhỏ. Tôi nhớ lại hình ảnh làn sóng Đông Âu đầu những thập niên 2000, khát vọng thoát khỏi thế hệ kẹt địa chính trị để hòa vào không gian an ninh lớn hơn. Có lẽ Ukraine cũng muốn viết lại hành trình ấy cho chính mình. Đăng ký kênh để theo dõi lịch sử Ukraine, NATO.